Đấy, chúng tôi bắt đầu vào cuộn phát chính thứ hai. Cái con Hữu Toàn 4 kg này số vòng là rất ít nha các bạn nhé. So với những con tàu là con của Hữu Toàn này là số vòng dây nó ít hơn, nhưng cỡ dây nó lại to hơn nhá. Kích từ con này đấy nó có 26 vòng thôi, như những con tàu mà nó tầm 3,5 kg 4 kg như này là nó phải rơi vào 40 vòng. Thực tế là cái ruột của nó là nó cũng không ngon hơn cái con tàu đâu nha các bạn. Đây, nhìn đây, cái ruột của nó đây, cái độ dài thì được 10 phân, thế nhưng mà cái cuộn dây nó quấn này đấy, nó không có cái khuôn nhựa như là cái những con tàu hoặc là con Isuzu đâu. Nên là cái độ chắc chắn của cuộn kích từ này sẽ không bằng những cái con của Trung Quốc được. Hữu Toàn này mà những con đời vỏ gang này rất chừng là ngon, nhưng mà đời vỏ tôn này thì nó bây giờ là nó chỉ thế thôi, chúng ta đành chấp nhận thôi. Đấy, chúng tôi vào cuộn phát chính cuối cùng. Cốt này chết, cào săn nặng, săn kinh. Mình xem lại cái cao đi. Xong lúc lắp kiểm tra. Tất cả của phan một pha là cái cuộn thứ ba là chúng ta dắt giấy hoặc úp giấy luôn nhá, bởi vì cái cuộn riêng cuộn là nó không chồng, còn những cái cuộn kia là nó chồng cuộn kích từ lên. Vào xong phát chính này chúng ta vào kích từ phụ luôn. Đấy, cuộn này chúng ta dắt luôn này, còn cuộn này sau nó vẫn chồng. Còn Hữu Toàn dây toàn. Đấy, cuộn này chúng ta dắt luôn.
Củ Phát một pha tốc 1004 này, dòng này con nào cũng thế nhá. Cái cuộn thứ hai đấy là nó không chọc. Em vào úp có vào cái đấy căng dây lên. Này úp là khó úp đá, dây nó đẩy. Đây thì tăng lên, tăng cơ dây. Thôi video của chúng tôi vào phát chính của Củ Phát là Hữu Toàn 4 kg đến đây là tạm dừng nhá. Video sau chúng tôi sẽ làm vào cuộn kích từ phụ và cuộn kích từ chính. Bạn nào chưa biết cuốn Củ Phát thì có thể theo dõi video này nhé. Thế còn bạn nào biết cuốn rồi thì có thể bỏ qua. Rất vui gặp lại các bạn trên kênh Kỹ thuật điện chúng tôi nhé. Nay chúng tôi đang cuốn con Củ Phát Hữu Toàn. Đấy, vỏ tôn 4 kW đây nhá. Đấy, con này 4 kW, lõi của nó là dài 10 phân nha các bạn nhá. Đấy, con này là con 4 kW. Đấy, các bạn nhìn thấy nhá. Đấy, 4 kW. Đây thì cái này là nó hơi ngược, nhưng nó là con 4 kW. Đây, để tôi quay đây nhá. Đấy, các bạn nhìn đây, 4.0 kW nhá. Đấy thì bây giờ là chúng tôi đang vào thử một cuộn xem nó có vừa không. Đấy, khi đánh thì đo khuôn thì xong là chúng ta cuộn đầu tiên chúng ta cứ vào đã. Chúng ta thấy vừa rồi là đánh tiếp cuộn thứ hai. Còn tất nhiên như chúng tôi đo khuôn là nó tương đối chuẩn rồi. Nhưng các bạn mà mới đo nó chưa chuẩn thì các bạn cứ đánh thử một cuộn thôi. Xong các bạn vào dây cái Củ Phát này thì nó như là cái vào dây con động cơ nhá. Cuộn phát chính này vào như là dây con động cơ thôi. Đấy, còn đây số liệu đây nhá. Con này hiện tại của nó là nó nguyên bản của nó nhá, là đây đầu dây của nguyên bản của nó đây, nó cuốn rất nhiều sợi nhá. Đây, đầu dây nguyên bản của nó cuốn 6 sợi dây 80. Đấy, bây giờ chúng tôi chuyển thành 4 sợi rồi. Rồi chuyển thành 4 sợi chứ không đánh 6 sợi nữa. 6 sợi nó nhiều quá, nó nhiều sợi quá nha. Thì mình đỡ phải chia lô. Thì đây đây tôi chia sẻ luôn cái củ đây nhá. Đây nha, Hữu Toàn nha, 4 kW vỏ tôn này, Hữu Toàn này. Bạn nào cần số liệu này thì đây số liệu nguyên bản nhá, thì các bạn ghi vào. Cũng có bạn cần đấy, 4 kW vỏ tôn. Đây là đời vỏ tôn nhá, chứ không phải là vỏ gang nhá các bạn nhá, vỏ tôn. Đây thì cái lõi nó là lõi dài 10 cm này. Đấy, phát chính của nó là 10, 16, 11 và 10 nhá. Đấy, đây là 6 sợi này, V80 nhá. Đây là số liệu nguyên bản, kích từ của nó là 26 và 8 nhá. Đây nha, còn đây là phát chính. Còn đây là kích từ này. Kích từ chính của nó là 26 nhá, 26 vòng nhá. Và kích từ phụ là 8 vòng nhá, 8 vòng. Đấy, dây phi 75. Đây là số liệu nguyên bản, bạn nào cần thì lấy cái số liệu chuẩn này của chúng tôi nhá. Đây là số liệu zin bản. Đấy nha, cái bước vào dây của nó đây nhá. Thì cái cuộn bé nhất thì các bạn cứ cách một khe đây nhá. Một khe này sau nó để trống luôn đấy. Một khe này sau nó không có dây nhá. Tổng con máy phát này nó sẽ trống 4 khe. Đấy. Đầu tiên các bạn vào bước 3 này, xong lên bước 5 này. Đấy, xong lên bước 7, xong lên bước 9 nhá. 9 4 là bằng 36 là
nó vừa kín 36 cái khe của trên cái vòng tròn của củ phát luôn. Đấy, các bạn nào mà chưa làm thì có thể nhìn cái bước cực của nó nhá. Đây là củ phát một pha, tất cả những con củ phát một pha hầu như là nó vào kiểu dây như này hết nhá. Làm củ phát thì các bạn cứ để giấy nó cao lên, sau cho các bạn dắt giấy thì nó còn một cái cuộn kích từ nữa nó vào mà chúng ta con củ phát vào úp thì nó khó vào hơn. Nếu chúng ta đánh căng dây là nó khó vào hơn là vào dắt giấy này. Nhưng nói chung là tùy từng bạn thôi, mỗi bạn nó quen một kiểu. Chúng tôi motor thì chúng tôi hay vào úp, làm áo xong chúng tôi vào úp. Hay còn máy phát thì chúng tôi hay vào kiểu dắt này. tôi tốn giấy. Cái về cái kiểu làm dắt này thì nó hơi tốn giấy nhá các bạn nhá, nhưng nó an toàn hơn làm úp. Dây nó không bao giờ nó bị cọ ra cái phe sắt hết. Đấy, giờ chúng tôi tiếp tục đánh tiếp 3 cuộn kia. Riêng cái củ phát hữu toàn này là dây nó rất to nha. Cái củ phát này vòng nó rất ít nên là chúng ta đánh cuộn dây chỉ một tí là xong thôi. Tiếp tục đánh tiếp cuộn thứ ba, nó có 4 cuộn như vậy thôi.